Thôi tất cả du khách đang chờ đợi xem một màn trình diễn rất là độc đáo. Sắt nóng chảy nha, khoảng 1600 độ C. Cái đó là hoa sắt đó. Trình diễn dân gian có thể nói là nguy hiểm nhất trên thế giới. Đã chưa? Trời ơi, buổi tối mới là thời điểm rực rỡ nhất nha. Đặc biệt trong này là mình có thể xem được rất là nhiều màn trình diễn độc đáo. Thanh Minh Thượng Hà Đồ thì cũng giống như là một cái khu vui chơi giải trí của Mỹ, như là Universal Disneyland vậy đó. Nhưng mà bên kia thì mình xếp hàng để đi coi trò chơi, còn bên này là xếp hàng để mà đi tham gia những cái coi những cái show nè. Hết show này bắt đầu tới show kia bắt đầu. Liên tục luôn, và đặc biệt trong này là mọi người có thể coi hoa sắt, là thần dân là sẽ nung lên một cái loại than gì đó, sau đó đánh lên, chứ không phải là pháo bông pháo hoa như mình bây giờ đâu. Nó thì Thanh Minh Thượng Hà Đồ là cái khu này đặt tên y hệt như là bức tranh được vẽ vào thời Bắc Tống, do danh họa là Trương Trạch Đoan vẽ nên. Ủa, bạn này sao đẹp gái quá vậy? Nhà này ai cũng đẹp cái gì. Nó thì Thanh Minh Thượng Hà Đồ là một cái bức tranh vẽ dài khoảng 5 mét. Bức tranh rất là dài luôn, và trong đó thì tái hiện lại những cái cảnh vui chơi vào thời Bắc Tống, cảnh sinh hoạt hàng ngày vào tiết Thanh Minh, một cái tiết trời rất là quan trọng trong văn hóa của Trung Quốc. Bởi vậy mà dựa theo cái bức tranh vẽ đó thì ở Khai Phong người ta đã cho xây dựng nên một cái khu mà y hệt như là trong cái cảnh sinh hoạt ở trong Thanh Minh Thượng Hà Đồ luôn. Từ con người, từ buôn bán, từ cảnh vật, rồi lồng đèn, cho tới bán buôn, rồi trang phục y hệt luôn. Giờ đây đúng là sống vào, đúng là giống như nhảy vô bức tranh và sống trong đó vậy. Thanh Minh Thượng Hà Đồ là một bức tranh rất là nổi tiếng vào thời nhà Tống. Trong đây thì chúng ta sẽ được thấy bức tranh này được tái hiện lại bằng rất là sống động, bằng tranh LED, làm sống động lại bức tranh của thời xưa. Từ những người buôn gánh bán bưng, một bức tranh cổ trang thủy mặc. Gì vậy? Đẹp quá ha. Thanh Minh Thượng Hà Đồ thì có 3 phiên bản nha. Một phiên bản vào thời nhà Tống là phiên bản gốc, rồi sau đó thì tới nhà Minh và nhà Thanh. Những phiên bản kia thì được trưng bày ở Viện Bảo tàng Cố Cung ở Bắc Kinh. Còn cái bức tranh mà nhà Thòn luôn là thời nhà Thanh, hiện nay thì được trưng bày ở Bảo tàng Cố Cung của Đài Bắc. Nếu là một người mà mê hội họa cổ của thế giới, hay là từng coi những cái tác phẩm cổ trang Trung Hoa, chắc là mọi người từng nghe tới kiệt tác tranh vẽ trên lụa rất là nổi tiếng, được coi như là một cái báu vật từ thời Bắc Tống. Bản gốc thì dài khoảng 5 m và cao 24 cm. Nếu có dịp tới tỉnh Hà Nam thì mọi người sẽ thấy là bức tranh này xuất hiện ở khắp mọi nơi. Bức tranh mô tả một cái khung cảnh náo nhiệt của cố đô Biện Kinh nhà Tống, nay là thành phố Khai Phong, vào tiết trời thanh minh tảo mộ vào tháng 4. Bức vẽ này thì có tổng cộng 814 nhân vật, 28 chiếc tàu thuyền và hơn 30 ngôi nhà, đều được họa sĩ vẽ một cách vô cùng tỉ mỉ. Hơn 800 năm trước, họa sĩ Trương Trạch Đoan được hoàng đế nhà Tống, Tống Huy Tông đặc biệt yêu cầu vẽ lại Thanh Minh Thượng Hà Đồ để ghi lại một cái cảnh phồn vinh thời đó. Có người đã đi quanh lợn luôn nè, con thấy không? Đó, không thuyền đồ chạy luôn đó. Nhưng mà có một cái cảnh kỳ lạ ở dưới chân cầu. Có một cái con tàu lớn sắp đi qua thành cầu, nhưng mà cột buồm của con tàu lại cao hơn thành cầu. Khi đó thì người ta mới vội vã bắt đầu hạ cột tàu. Đây, nhìn kỹ hơn thì chúng ta sẽ thấy cận cảnh. Nhiều người nói thì cảnh này chính là điềm báo cho vận mệnh của triều đại Bắc Tống. Dựa vô cái tình tiết này thì trong này cũng có tái hiện lại một cái cảnh như thế. Trên thực tế thì Tống Huy Tông không phải là một cái vị vua có tài trị nước. Ông bỏ trung dùng gian để cho tham quan lộng hành, trong triều lại tín nhiệm đám gian thần, khiến cho triều đình lũng đoạn, đất nước rối ren và suy yếu. Và chỉ ít lâu sau khi bức tranh được hoàn thành, quân đội của nước Kim đã tiến hành xâm lược nhà Tống. Cố đô Biện Kinh tràn ngập máu, nước mắt và khói lửa.
Bởi vậy mà cảnh trong bức tranh có lẽ là tiết thanh minh tươi xanh nhất cuối cùng của triều Bắc Tống. Nhờ vậy mà bức tranh Thanh Minh Thượng Hà Đồ lại cực kỳ nổi tiếng như vậy ở Trung Quốc và trên cả thế giới. Đây chính là cầu Cửu Long Kiều, một cây cầu rất là nổi tiếng ở trong bức họa Thanh Minh Thượng Hà Đồ, là cái cây cầu nổi bật nhất. Xung quanh đây là tất cả những gì sinh hoạt đời thường ở thời kỳ Bắc Tống. Đúng là giống như nhảy vô bức tranh và sống trong đó vậy. Nhìn cứ như hệt như đang lạc vào một bức tranh vậy ha, của thời nhà Tống. Ủa mình là ai đây? Sao có mình mặc đồ hiện đại vậy giữa đống cổ trang vậy? Có mình mặc đồ hiện đại vậy? Thôi mình đang lạc vô thế giới gì đây? Xuyên không hay sao vậy? Ôi có mình mặc đồ hiện đại à? Nè. 我们要一起拍个照吗？你是大人，你是谁？我是谁？金有才 ，I'm 金有才。金有才。Yeah。P 个照。拜谢，欢迎来到。巴雪。啊？欢迎来到 China， 中国。清明上河园。啊，清明，thanh minh Thượng Hà Đồ。清明上河园。对对。Welcome to 清明上河园。OK。Yeah, good。很好。3, 2, 1。欢迎来到清明上河园。耶！ Quá cùng, cái gì? Mình thấy thì đa phần mọi người hay tìm hiểu về nhà Thanh, nhà Minh hay là nhà Đường là ba thời kỳ rất là cực thịnh của Trung Hoa. Nhưng mà nhà Tống cũng là một cái triều đại rất là phát triển và thịnh vượng với những cái trang phục và kiến trúc cũng rất là đặc trưng. Triều đại Bắc Tống thì được Tống Thái Đỗ cho thành lập. Nhà Tống thì chia thành hai đời ha, nhà Bắc Tống và triều Nam Tống. Triều đại Bắc Tống thì đặt kinh đô tại Biện Kinh ngày xưa, tức là ngày nay là Khai Phong Phủ. Quá trời lồng đèn trong này luôn trời. Đẹp quá à. Wow. Chỗ đây là giống như một cái khuôn viên vào cái thời kỳ tiết thanh minh trong Thanh Minh Thượng Hà Đồ vậy đó. Bởi vì mà mọi người chỉ có vui chơi rồi tận hưởng không khí của mùa lễ hội thôi, mùa giao mùa. Đã quá. Buổi tối vô đây mới vắng người nha, chứ buổi trưa với buổi chiều vậy mà đông vì xèo không có chỗ chụp hình luôn. Wow. Trời ơi sao đẹp dữ vậy. Đang đi đường này đẹp mà. Wow, trời ơi cái lồng đèn buổi tối đẹp dữ vậy. Wow, quá đẹp rồi. Cái lồng đèn rồng luôn. Long đăng quá trời bự. Thôi bây giờ mình mới biết nhà Tống là cái nhà nước đầu tiên trên thế giới mà phát minh ra tiền giấy nha. Bởi vì trong này người ta phát cho mình cái giao tử nè, Đại Tống giao tử. Ngày xưa mệnh giá tiền của Đại Tống kêu là giao tử. Loại hình này cũng rất là hay, đó là người chơi khi mà vào trong này sẽ phải tham gia vào những cái trò chơi hay là câu đố thì họ sẽ được thưởng là những cái tờ ngân phiếu vào đúng thời nhà Tống luôn. Nè mấy cái tờ ngân phiếu kìa, nhìn dễ thương ghê. Mấy bạn nhỏ đây đang đối đáp câu đố câu thơ gì đó rồi được tờ ngân phiếu nè. Cho tờ cái dễ bọn lì xì nè, tờ ngân phiếu này là nhiêu tiền ta? Không có để nhiêu tiền hết trơn á, mà cũng không đọc chữ được nữa. Chờ cơ khởi vị mại tông xì. Oh yes yes. 1万. 1万. Là 1 vạn mà. Dạ, 1 vạn. Đổi ra tùy mệnh giá khác nhau thì mình có thể chụp hình với lạc đà hay là hóa trang trang điểm chụp hình, hoặc là chơi những trò chơi, thậm chí là mua nước uống đồ ăn. Dù như có những cái thì 10 tờ này thì được 15 tệ luôn đó, mà gom lại là được nhiều tiền lắm đó nha. Hạn chế ai cũng đi thu thập ngân phiếu chứ. Vô đây là giống như tất cả mọi người đều được sống vào một cái thời kỳ cổ trang vậy. Có ngân phiếu đàng hoàng nha. Trung Quốc bây giờ đâu có thèm xài tiền mặt nữa, mà vô đây lại sử dụng tiền mặt. Có tiền. Ta cơ.
Mày cái con chết. Ta cơ. Hoa sản chén. Hoa sản chén. Bây giờ tới giờ biểu diễn rồi, mình chạy đi coi hoa sắc thử nè. Thôi tất cả du khách đang chờ đợi xem một màn trình diễn rất là độc đáo. Đây chính là một trong những cái màn trình diễn dân gian có thể nói là nguy hiểm nhất trên thế giới. Đây là đả thiết hoa hay còn gọi là hoa sắc. Là các nghệ nhân sẽ dùng sắt nóng chảy nha, khoảng 1600 độ C tới 2000 độ C để mà nung tẻ sắt, sau đó để trong những cái giá bằng gỗ rồi tung lên bầu trời, tung càng mạnh càng cao thì sắt sẽ bung ra, vì carbon tác dụng với oxy sẽ tạo ra một cái phản ứng nổ tung ở trên bầu trời giống như pháo hoa, pháo bông vậy đó. Bởi vì ngày xưa nhân gian họ không có kinh phí để mà tổ chức bắn pháo bông thịnh hành như là bây giờ, nên người ta phải suy nghĩ ra cách này để mà trình diễn trong những dịp mà Tết hay là lễ hội. Ngày xưa thì chỉ có trong những cái dịp Tết Nguyên Đán thì mới có thôi, nhưng mà bây giờ thì đã áp dụng vô những cái khu vui chơi giải trí như thế này để người dân có thể thưởng thức. Bây giờ người ta đang nung sắt lên rồi chút nữa sẽ đập lên rất là đẹp. Trời ơi, nguyên cái con đường và ở dưới dòng sông dọc theo cây cầu này rất là đẹp luôn, rực rỡ. Mọi người đợi xem ha. Giờ sắp bắt đầu nè. Mà quá trời đông người tập trung ở trên cầu để mà coi màn trình diễn hoa sắc này luôn, đả tiết hoa. Mà rất là nguy hiểm nha. Hồi đó mình coi phim cổ trang hay thấy mấy cái vụ này đánh lên đó, dễ gây bỏng, gây phỏng. Nhưng ở trong cung nhiều khi cũng tổ chức nữa, mời các nghệ nhân vô cung để mà tổ chức cho các phi tần và hoàng thượng xem. Tung lên như vậy nhiều khi sắt dính vô người cũng rất là nguy hiểm, nóng chảy như vậy. Ôi màn trình diễn bắt đầu bà con ơi, đả tiết hoa. Đây là mới màn khai đầu thôi nha. Rồi cũng có người chơi mô tô nướng nữa nè. Chút cầm lửa xịt xịt lên đẹp lắm. Đẹp quá. Trời ơi cao quá vậy. Rồi xóa cha. Cái này đẹp nè. Chạy qua đây, chạy qua đây, chạy qua đây. Rồi đứng gần mới thấy cao á. Wow, trời ơi. Trời ơi. Đó đúng rồi á. Đẹp đó. Má ơi. Quá kinh hồn rồi. Trời ơi. Con đường và ở dưới dòng sông dọc theo cây cầu này rất là đẹp luôn, rực rỡ. Tối quá. Mà quá trời đông người tập trung ở trên cầu để mà coi màn trình diễn hoa sắc này luôn, đả tiết hoa. Trời ơi, đẹp cái ghê luôn á. Đó, đây đó. Trời, cái đó là cái gì mà cái gì mà lửa dữ vậy trời. Quá đã rồi. Ồ, đánh liên tục luôn, đứng trên tàu đánh kìa. Bởi vì mà ta phải để tàu ra giữa cái hồ mới cái đánh cho an toàn. Wow, xung quanh phố cổ đẹp ghê. Ở đây cũng có đó nè. Cái gì mà lửa dữ vậy trời. Quá đã rồi. Trời, đó giờ nghe đã tiếng hoa nhiều rồi, vô Thanh Minh Thượng Hà Đồ mới thấy á.
thấy đâu dễ như Trung Quốc có bài ron đầy trong thành phố chứ mà công an đâu hỏi đâu. Wow, trời ơi, có bông nữa má ơi, đẹp quá. Trời ơi, wow, hoành tráng luôn. Wow, trời xuất sắc luôn. Trời, vô đây quá trời đáng đồng tiền rồi. Chơi nguyên ngày luôn, buổi tối còn có show coi về nữa. Chết khốn rồi. Rồi công nhận đã thiết hoa, một phát minh của người Trung Hoa. Tức là đã thiết hoa xong mới tới pháo bông đúng không? Đều là phát minh của người Trung Hoa hết. Quá trời đẹp rồi, giờ mới được chiêm ngưỡng. Không có nơi nào khác trên thế giới mình có thể coi đã thiết hoa đâu nha. Mà tới Trung Quốc chưa chắc được coi nữa, mà phải vô những cái khu mà 5A như thế này, như là Thanh Minh, Tượng Hòa Đồ mới được coi. Này là áo bảo hộ đặc biệt nha, mình thấy than dính lên người kinh lắm. Mình sẽ hết mặc đồ bảo hộ kìa, áo đồ bảo hộ luôn rồi. Ồ, kìa, đã chưa? Quá nhuyễn luôn ha. Trời ơi, dính lên người kìa. Là phải mặc đồ bảo hộ dữ lắm nè. Wow. Trời ơi, đẹp quá. Ủa không nóng hả ta? Không nóng hả? Nóng dữ lắm á, đứng đây còn thấy hừng hừng nữa nè. Đó là than á. Than nhưng mà nhuyễn nó đẹp vậy trời. Ồ, đẹp quá. Ồ, nó nhuyễn lắm luôn á. Cái đó không phải than hay là sắt. Cái đó là hoa sắt đó. Mấy cái chùi nồi mình đốt lên nó cũng vậy đó. Nhiều sơ suất đã được ghi hình lại. Như là ở phần biểu diễn này thì thay vì đánh lên không trung thì ông chú lại đánh hoa sắt vào đám đông. Đã thiết hoa là một cái màn trình diễn đẹp nhưng mà cực kỳ nguy hiểm. Tai nạn có thể dẫn tới bất ngờ không chỉ cho người biểu diễn mà còn ảnh hưởng tới khán giả đứng coi nữa. Tốt nhất là mọi người có coi thì nên đứng hơi xa một chút. Mặc cho nó cực kỳ nóng, có thể gây phỏng da nè, quéo tóc hay là chảy quần áo luôn đó. Những nghệ nhân biểu diễn để mà thuần thục đã thiết hoa thì họ phải tập vợt rất là lâu. Nhưng mà nhiều khi cũng dẫn tới sơ suất. Một chút lơ là sơ sẩy thôi thì cũng có thể ảnh hưởng tới buổi biểu diễn, nhan sắc của mình. Hay là thậm chí là tới cả tính mạng. Nhất là mọi người không nên đứng gần những cái chùm bóng bay vì có khí nén hydro rất là dễ cháy nổ. Bởi vậy mà khi có biểu diễn đã thiết hoa thì luôn có bộ phận phòng cháy chữa cháy đứng túc trực 24/7. Nhưng mà nhân tính thì cũng không bằng trời tính. Vì chỉ cần mặc cho bám vô những vật liệu dễ cháy thì sẽ bùng phát dữ dội ngay lập tức. Ôi đã thiết hoa chưa hết đâu, còn có một màn trình diễn cuối cùng nữa, đó chính là một cái màn trình diễn của những chú chiến mã. Ở đây trình diễn rất chuyên nghiệp, hoành tráng lắm á trời. Vô đây coi thử coi. Nè, một cái sân quá trời lớn rồi. Wow, cũng đông người dữ trời. 9:30 tối nha. 9 giờ là biểu diễn đã thiết hoa, bắn pháo bông. Rồi 9:30 là những con chiến mã. Đây là trận Yển Thành năm 1140, là một trong những chiến thắng lừng lẫy nhất của danh tướng Nhạc Phi thời Nam Tống trước quân Kim, đánh dấu đỉnh cao của chiến dịch phản công giành lại Trung Nguyên. Lúc này thì nhà Kim đã chiếm được cố đô Biện Kinh, tiêu diệt Bắc Tống. Nhà Tống rút về Lâm An, tức là Hàng Châu ngày nay, để mà lập ra triều Nam Tống. Đây là trận chiến tái hiện lại Nhạc Phi chỉ huy Nhạc Gia Quân tiến đánh các vùng Hà Nam, Hà Bắc và giành lại nhiều thành trì. Quân Kim đã dùng kỵ binh thiết phù đồ. Nhạc Phi ra lệnh là bộ binh dùng đoản đao chém chân ngựa, phá vỡ đội hình.
Màn trình diễn với những cái hiệu ứng như là khói lửa, thuốc nổ, nổ đùng đùng cứ như là một cái trận đánh thiệt trong lịch sử vậy đó, khiến cho khán giả hết sức trầm trồ. Thực sự là từ thời nhà Tống thì đã có những cái vũ khí hạng nặng như là hỏa pháo hay là hỏa tiễn. Khi mà họ phát minh ra thuốc súng, nhà Tống cũng phát minh ra một thứ cực kỳ quan trọng, đó chính là la bàn, được sử dụng rộng rãi cho tới ngày nay. Kết quả là quân Kim thảm bại, hàng nghìn kỵ binh thiết phù đồ bị tiêu diệt, quân của nhà Kim rút khỏi Yển Thành. Trận này đã đánh dấu cho thấy là đỉnh cao tài chỉ huy quân sự kỵ binh của Nhạc Phi, mở đường tái chiếm Biện Kinh tức là Khai Phong ngày nay. Tiếc rằng khi đó triều đình nhà Nam Tống đã ra lệnh triệu hồi Nhạc Phi, bỏ lỡ cơ hội thống nhất Trung Hoa lần nữa. Từ đó đã dẫn tới tiền đời cho sự suy vong của triều nhà Tống. Vô Thanh Minh Tự Hà Đồ thì có một cái show mà mọi người phải coi. Đây nè, ngay cái sân khấu nước này ha, bên kia là một cái thành. Đây là một cái trận chiến rất nổi tiếng vào thời Bắc Tống, là sự sống còn của nhà Tống nha, quyết định số mệnh của cả vương triều. Ở đây nè, nổ bom rồi, trời ơi, bắn đại bác thiệt luôn, bắn tới đó mà rung rinh cả cái sàn này luôn, rồi nước đùng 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 lên, có người cháy rồi, 2 chiếc tàu chiến này cháy luôn nè. Không ngờ ngày xưa mà thời nhà Tống đã có tàu chiến rồi trời. Ôi ghê quá à. Chỗ này mình thấy rất là đáng đi, trình diễn này nọ rất là chuyên nghiệp. Thấy còn đầu tư hơn là ở phim Trường Hoành Điếm ở Hàng Châu nữa. Trời ơi, nổ tàu luôn rồi. Nổ tàu luôn rồi. Trời ơi. Wow. Ủa mấy người trên đó đâu hết rồi? Ghê vậy. Trời ơi. Mà mình thấy một cái hay của Trung Hoa đó là người ta phải trả tiền vô coi show diễn, những show diễn về lịch sử để học lịch sử của Trung Quốc, làm du lịch mà có ý đồ. Bởi hỏi sao mà giới trẻ Trung Quốc không hiểu về lịch sử, vô toàn là biểu diễn về những cái câu chuyện thời chiến quốc không à, về việc thành lập nhà Tống như thế nào, rồi đánh chiếm nhau. Trời ơi, dàn dựng là một cái cảnh mà giống như trong phim cổ trang, phim chiến hiệp vậy đó. Để cho trong này thì tốt nhất là mọi người phải tải cái ứng dụng, mình quét mã ở cửa radio rồi mình sẽ biết là thời gian biểu diễn lúc mấy giờ để mà chạy đi coi. Đây là tất cả những gì gọi là tinh hoa của nhà Tống đều tập trung ở đây. Đa phần thì mọi người cứ nghĩ là Hàng Châu mới là thủ phủ của nhà Tống, nhưng đó chỉ là thời Nam Tống thôi. Còn Bắc Tống ở Biện Kinh này tại Khai Phong mới là chỗ chính. Trong này thì mọi người sẽ được thưởng thức lại hết những tinh hoa nghệ thuật văn hóa của thời kỳ Bắc Tống. Tiếp theo một loại hình nghệ thuật rất là nổi tiếng vào thời nhà Tống, đó chính là múa rối nước. Một múa rối nước cũng rất là nổi tiếng ở Việt Nam. Mà không ngờ là ở Trung Quốc loại hình múa rối nước này cũng rất là thịnh hành nha. Mình kiếm chỗ ngồi cái ra. Chút nữa sân khấu mở lên người ta biểu diễn đây nè. Quá lợi hại. Wow.
Đây là bà Mai nha, bà Mai đang xe duyên cho hai người. Cặp đôi của sao mặc đồ cổ trang. Wow, bà Mai quá được hâm mộ rồi. Băng kẹo của bà Mai là có thể có được tình duyên. Trời ơi, quăng kẹo. Quá trời kẹo, ai cũng giành giật rồi. Bà Mai vừa xe duyên cho cặp đôi này nè. Làm kẹo đi cho có duyên, mấy đứa ơi á. 手续办好了吗？办好了，出来掰花糖吧。来，小伙子把拉出来。来，100天的200高糖，夫妻对拜，送入洞房。那他俩都去入洞房了，里面小伙出来跟他。相亲，我家小女知书达理，今承蒙圣上谕旨，她在此楼偷绣球招亲，还望这楼下的这位未婚公子踊跃上前呐。 有请新郎新娘。新郎官，恭喜恭喜！来翻译。请问新郎官啊，来自刚果的是吧？好。Are you happy? I'm very happy. 好，你们这门亲事满意不满意？新郎送新娘第一个事物，新郎官收好，送入洞房。Cầu mở lên để cho thuyền tàu đi qua. Khách đi tàu để dự thủy viên. Thôi tàu này qua rồi là mình hạ cái cầu xuống nha. Rồi hạ xuống. Xuống. Ôi quá nặng rồi. Ghê thiệt. Nếu mà cô chú anh chị các bạn có tới Khai Phong, Hà Nam thì nhất định phải thăm thú Thanh Minh Thượng Hà Diên, một khu thắng cảnh 5A đạt chuẩn cấp cao nhất của Bộ Văn hóa Du lịch Trung Quốc và đạt được nhiều giải thưởng danh giá. Chỉ dựa vô một cái bức tranh Thanh Minh Thượng Hà Đồ ngày xưa mà công viên đã tái hiện lại một cái khung cảnh rất sống động về cuộc sống phồn hoa của Biện Kinh ngày ấy. Chỗ này rất là gần với Khai Phong Phủ của Bao Chuẩn, một viên quan liêm chính nổi tiếng thời Bắc Tống. Giá đi vô Thanh Minh Thượng Hà Diên là khoảng 300 tệ thôi, mở cửa từ 8 giờ sáng tới 10 giờ tối. Đây đích thực là một cái cánh cửa thần kỳ giúp cho du khách xuyên không về thế giới cổ trang huy hoàng của triều Bắc Tống. Một khung cảnh của tiết Thanh Minh đẹp như là truyền thuyết. Ôi, chỗ này đang tái hiện lại cảnh sinh hoạt của đời nhà Tống nè. Ôi, đông đúc buôn bán đồ thương mại rồi nữa nè.
Cảnh phồn hoa trong Thanh Minh Thượng Hà Đồ không kéo dài được mãi, vì Bắc Tống bị tiêu diệt. Nhà Tống bắt đầu liên minh với nhà Kim để mà tiêu diệt nhà Liêu. Nhưng mà sau khi nhà Liêu bị diệt, nhà Kim nhận thấy sự yếu kém của nhà Tống và nhanh chóng trở mặt chuyển sang tấn công nhà Tống. Thái thượng hoàng Tống Quy Tông, hoàng đế đã ra lệnh vẽ bức tranh Thanh Minh Thượng Hà Đồ, và hoàng đế Tống Khâm Tông cùng toàn bộ tông thất phi tần cung nữ quan lại và vô số của cải châu báu sách vở, bản đồ đã bị quân Kim đem về phương Bắc. Một hoàng tử khác của Tống Huy Tông là Triệu Cấu đã kịp trốn xuống phía Nam và lập ra triều đại Nam Tống. Nhưng mà khi thế lực Mông Cổ trỗi dậy, tiêu diệt Nam Tống, lập nên nhà Nguyên. Từ đó thì nhà Tống chính thức diệt vong, và sắc cảnh ngày lễ sung túc của một triều đại hưng thịnh một thời chỉ còn có thể nhìn lại qua bức vẽ Thanh Minh Thượng Hà Đồ mà thôi. Chào mừng cô chú anh chị các bạn đã tiếp tục hành trình xây dịch khắp thế gian cùng Fahoga. Tại lúc này, hai phong phủ chúng ta hãy cùng trở về triều đại Bắc Tống.